Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Scale RC Heli. Thì hôm nay mình sẽ tiếp tục giới thiệu với các bạn một cái mẫu thiết kế nữa dành cho chiếc máy bay trực thăng điều khiển K-MAX. Thì đây là mẫu thiết kế của một người bạn đã gửi cho mình để mình test dùm cho người bạn đó. Thì mẫu thiết kế này có khác biệt gì so với cái mẫu thiết kế trước kia mà mình đã test thử rồi đó các bạn. Thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn thấy là mẫu thiết kế này nó sẽ có những cái nét độc đáo gì. Về thiết kế cơ bản đó các bạn, thì các bạn thấy nó cũng có hai rotor được bố trí lệch với nhau một góc vào khoảng 10 cho đến 15 độ các bạn. Nhưng mà đối với mẫu thiết kế này thì lệch vào khoảng 12 độ, còn cái mẫu trước kia của mình lệch khoảng 15 độ các bạn. Mẫu thiết kế này thì đây là mẫu thiết kế dành cho cái kiểu mid tandem, nha các bạn. Thì kiểu thiết kế mid tandem nó khác với cái kiểu mid trước kia là khi mà các bạn nghiêng thì hai swatlet nó sẽ không cùng nghiêng, mà khi nghiêng thì một bên swatlet sẽ có cái bit cao và một bên swatlet sẽ có bit thấp. Thì đối với kiểu thiết kế này thì giống như là kiểu thiết kế của máy bay CH-47 mà chiếc thật đó các bạn. Chiếc thật thì khi các bạn thấy chiếc CH-47 khi mà trước khi nó cất cánh thì một đầu của nó sẽ ngóc lên trước, rồi tiếp tục là tới cái rotor hit phía sau nó mới nâng cả máy bay lên. Thì đó là kiểu thiết kế tandem, là nó sẽ sử dụng một bit cao một bit thấp ở mỗi đầu của rotor hit. Thì cái mẫu thiết kế này nó cũng thiết kế dựa trên cái kiểu mix như vậy. Thì ở đây các bạn thấy là người bạn này đã thiết kế cũng sử dụng là 6 servo để điều khiển swatlet. Tuy nhiên với cái mẫu thiết kế này thì người bạn đó đã sử dụng cái gyro hồi thời Lai 3 các bạn. Ở đây là 3 con gyro, 3 con gyro của Happy King. Thì 3 con gyro này sử dụng để mà giữ salid các bạn, để giữ salid. Thì trước kia thì người ta sẽ dùng gyro hitlock này dùng để giữ đuôi. Thì người bạn này tận dụng những cái con gyro giữ đuôi mà một thời đã sử dụng để mà dùng để giữ cho rotor hit, giữ swatlet cho rotor hit. Thì mình sẽ nói sơ về cách hoạt động của nó. Thì như mình nói hồi nãy là cái swatlet này nó sẽ hoạt động theo cái kiểu mid tandem, nhưng mà bit cánh thì nó sẽ là bit cánh kiểu cố định, có nghĩa là bit cánh không thay đổi. Bit cánh nó sẽ không thay đổi. Khi mà chúng ta nâng ga đó thì thông thường bit sẽ đi theo ga, có nghĩa là nâng lên thì bit sẽ lên và hạ ga xuống thì bit sẽ hạ. Tuy nhiên thì đối với kiểu mix này thì khi mà chúng ta đẩy ga lên ga xuống thì cái swatlet nó vẫn đứng yên, nó không có thay đổi cái độ cao của bit đó. Chính vì vậy mà cái góc cánh nó sẽ giữ cố định. Trong trường hợp này góc cánh nó sẽ giữ cố định. Như vậy thì nó chỉ thực hiện cái thao tác là trộn để mà mix để mà lái thôi các bạn. Thì ở đây chúng ta thấy nó sẽ có 3 lệnh lái cơ bản. Lệnh lái thứ nhất là lệnh lái di chuyển về trước hay là di chuyển về sau. Di chuyển trước sau, khi mà di chuyển về trước có nghĩa là hai swatlet cùng về trước.
và di chuyển lùi á, thì hai brushless cùng lùi, thì lúc bây giờ nó sẽ có hai con servo ở vị trí này, vị trí ở trên này, đây cái link này, để nó thực hiện cái việc là đẩy cho brushless cùng hướng về tới hoặc là cùng hướng lui. Rồi bây giờ khi mà nó cần quẹo thì sao các bạn? Khi nó cần quay đầu thì như thế nào? Khi nó cần quay đầu á, thì một con brushless á, nó sẽ hướng tới và một con brushless sẽ hướng lui, tùy theo cái hướng quẹo. Thì lúc bây giờ mình sẽ cần thêm một cái con servo nữa. Đây là cái tay link thứ hai. Thì cái tay link này nó sẽ làm nhiệm vụ, nó sẽ làm lệch. Các bạn thấy nè, nó sẽ làm lệch lệch hai cái brushless này ngược chiều với nhau để tạo ra được cái hành động là quay đầu. Nó sẽ tạo ra một cái hành động quay đầu. Và và hai con servo nữa nó sẽ làm nhiệm vụ là nghiêng các bạn. Thì khi nghiêng thì hai brushless này nó sẽ có hai cái vị trí khác nhau, có nghĩa là chúng ta sẽ thay đổi bit. Như vậy có thể là một cái servo sẽ nâng cái bit này cao lên, và một con servo sẽ hạ cái bit này thấp xuống. Như thế này, một cái cao một cái thấp, hoặc là nó sẽ đi xuống, cái này nó sẽ đi lên như thế này để tạo ra hành động nghiêng. Thì đó là cái cách mix của cái kiểu thiết kế này. Kiểu thiết kế này còn có một cái điểm đặc biệt nữa các bạn, đó là nó sẽ vững chãi hơn cái kiểu trước kia của mình làm. Nghĩa là cái phần giữ cái proto, giữ cái kiểu cốt á, nó cao hơn so với cái kiểu trước kia của mình làm. Cái thứ hai nữa là về thiết kế nhông đó các bạn. Đây, về thiết kế nhông là nó cực kỳ gọn các bạn, nó gọn hơn của mình nhiều. Kiểu thiết kế này cũng rất là đặc biệt và rất hay, là hai bánh nhông của cốt đứng á, nhông côn của cốt đứng á, nó sẽ được nối trực tiếp vào cây cốt của main gear. Cây cốt main gear sẽ nằm ngang các bạn, và nó sẽ có hai bánh nhông côn nằm ngang, nó cùng một trục với main gear. Thì hai cái góc này nó sẽ lệch với nhau độ khoảng 30 đến 35 độ. Như vậy thì main gear thông qua nhông côn sẽ nối trực tiếp với main shaft, có nghĩa là cốt đứng, thì nó sẽ không cần phải qua cái bộ nhông trung gian nữa các bạn. Thì khi mà qua bộ nhông trung gian thì các bạn cần phải có tới 3 bánh răng nữa, 3 bánh răng và 4 nhông côn. Như vậy là chúng ta đã tiết kiệm được 3 bánh răng vệ tinh. 3 bánh răng vệ tinh lớn đó, nó sẽ giảm đi trọng lượng rất là nhiều. Và lúc bây giờ thiết kế của motor thì nó cũng nằm ngang nữa các bạn, cũng nằm ngang, và nó sẽ giống như lần trước nó vẫn nằm ngang, và nó sẽ có cái bi nhân bắt nằm ngang so với vuông góc so với bánh nhông chính. Thì đây là cái kiểu thiết kế rất là đặc biệt, và theo mình là nó rất là hay các bạn, nó rất là hay. Và một cái điều đặc biệt nữa ở đây là thay vì sử dụng một cái thanh giữ pha, thì đối với Protohit có hai cánh đó các bạn, thì cái giữ pha nó cũng dễ dàng. Và cái kiểu thiết kế giữ pha này là nó kèm cả hai bên luôn, cho nên là kiểu giữ pha này giống như kiểu giữ pha của 4 kênh đó các bạn, là nó có hai cái thanh nó kẹp qua hai cái link hai bên này các bạn. Nó kẹp như thế này là cái pha nó sẽ rất là vững, mà không khó mà lệch pha được lắm các bạn thấy.
kiểu thiết kế này khá độc đáo, nhưng mà nó cũng khá phức tạp nha các bạn, bởi vì nó phải lồng hai thanh trượt vào với nhau, một cái thanh trượt lớn bên ngoài và một thanh trượt nhỏ nằm bên trong, và nguyên cái thanh trượt lớn sẽ được điều khiển bởi hai con servo nằm phía dưới nữa các bạn. Đây một con và bên đây một con. Với cái kiểu này thì nó khá là chắc chắn, khá là chắc chắn. Như các bạn cũng thấy thì ở đây nó có một cái bệ, một cái bệ nữa. Cái bệ này dùng để giữ bít đó các bạn, giữ cái swat led. Như vậy thì cái swat led này nó sẽ luôn luôn được giữ ở chính giữa. Đây, nó luôn luôn được giữ ở chính giữa. Thì nhiệm vụ của nó chỉ có nghiêng tới nghiêng lui thôi các bạn, nghiêng tới nghiêng lui thôi, không có nghiêng trái nghiêng phải. Cho nên là hai cái thanh này sẽ làm nhiệm vụ giữ swat led nó thẳng một trục, chỉ để cho servo làm nhiệm vụ đẩy tới đẩy lui thôi. Bởi vì hành động nghiêng là hành động thay đổi độ cao của bit rồi, cho nên là swat led này sẽ được giữ thẳng trục ngang, chỉ cho cái trục phía sau nó thay đổi góc thôi các bạn ha. Thì theo dự kiến của mình đó, dự kiến của mình thì mình sẽ tạm thời mình sẽ không có sử dụng ba con này, mình sẽ dùng con line pallet để mà mình test cho cái kit mic kiểu tandem này. Mục đích là để cho nó giảm bớt cái thiết bị điện đó các bạn. Tại vì nếu mà dùng nhiều thiết bị điện quá thì bắt buộc phải sử dụng bét, thì nó sẽ không gọn cho chiếc máy bay. Tuy nhiên mình sẽ sau khi mà thiết kế, sau khi áp dụng cái con line pallet mà thành công thì có thể mình sẽ quay lại thử cái kiểu dùng ba con gyro này để mà test cho cái trường hợp mà sử dụng nó để dùng làm ba trục để giữ cho cái chiếc máy bay K-Max mà mix theo cái kiểu tandem này, dùng để giữ hit. Thì để mà bay được con này thì chúng ta cần phải kiểm tra qua nhiều khâu kiểm tra lắm các bạn. Bây giờ phải kiểm tra về pitch, kiểm tra về độ nghiêng, nói chung là kiểm tra về độ đồng đều của hai bên của cái rotor này. Nói chung là còn nhiều việc để làm lắm. Thì mình sẽ tiếp tục cập nhật về cái quá trình mà mình sẽ test cái con này. Thì các bạn nào quan tâm thì chúng ta sẽ đăng ký để theo dõi kênh, ủng hộ kênh nha các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo. Mến chào các bạn.